cứ mãi cô đơn bơ vơ bao lâu rồi ai đâu hay. Ngày cứ thế trôi qua miên man riêng anh một mình nơi đây. Những phút giây trôi qua tầm tay chờ một ai đó đến bên anh lặng nghe những tâm tư nào. Là tia nắng ấm, là em đến bên anh cho vơi đi ưu phiền ngày hôm qua, nhẹ nhàng xóa đi bao mây đen vây quanh cuộc đời nơi anh. Phút giây anh mong đến tình yêu ấy, giờ đây là em, người anh mơ ước bao đêm. Sẽ luôn thật gần bên em, sẽ luôn là vòng tay ấm em, sẽ luôn là người yêu em, cùng em đi đến chân trời. Mình đi dẫn lối, ngày sau có em luôn bên anh trên con đường ta chung lối. Niềm hạnh phúc như trong cơn mơ chưa bao giờ anh nghĩ tới. Phút giây ta chăm nhau tình yêu ấy, giờ đây là em, người anh sẽ mãi không quên. Sẽ luôn thật gần bên em, sẽ luôn là vòng tay ấm em, sẽ luôn là người yêu em, cùng em đi đến chân trời. Sẽ luôn thật gần bên em, sẽ luôn là vòng tay ôm em, sẽ luôn là người yêu em, cùng em đi đến chân trời. Nhất khi em cười, vì em luôn là tia nắng trong anh không xa rời. Vì em luôn là tia nắng trong anh. Tôi cũng xin giới thiệu với họ nhà gái là tôi là bác của cháu Nam và tham dự của buổi lễ hôm nay. Bên nhà ca chúng tôi xin giới thiệu trước là đây là bác của tôi, đây là anh bác, vợ chồng của bác, đây là cô hai, đây là chú ruột ở Tâm Thanh Bào, kia là mấy kia đi là bác, rồi mấy tại đây cũng ngồi bên kia chặt quá, thì tôi xin giới thiệu một phần của họ nhà ca chúng tôi. Thưa các quý vị đại diện cho họ nhà gái, họ nhà trai, tôi tự giới thiệu rằng là về phía họ nhà gái thì đây là bà của cô dâu, bà ngoại của cô dâu, đây là bố của cô dâu, đây là mẹ của cô dâu. Bậc dân là vợ, bậc dân là chị gái của bố cô dâu. Vâng. Còn cậu tí là em trai của bố cô dâu, là cái chú. Còn đó là gì thì cô dâu. Còn
Cô cuối cùng là vợ của tôi. Đẹp nhất. Cô lo em gái của dòng đúng rồi. Xin chúc họ nhà trai, chúc hai cháu trăm năm hạnh phúc, chúc họ nhà trai vạn sự như ý. Xin các cảm ơn. Xin chào mặt họ nhà trai, tôi vô cùng cảm ơn sự chia sẻ của họ nhà gái. Kính thưa hai họ, được sự sự hiểu của hai con chúng tôi là Quỳnh Tấn Nam và Võ Thị Dung. Võ Thị Dung, Đỗ Thị Thanh Dung. Và được sự thống nhất của hai gia đình hôm nay, gia đình chúng tôi tổ chức để thành hôn cho hai con chúng tôi. Tôi thay mặt cho họ nhà ra xin cảm ơn họ nhà gái đã bỏ cái thời gian quý báu đến dự tiệc của lễ thành hôn của hai con là Nam và Dung. Xin chúc các vị nhà quan bên thân họ một buổi thành hôn vui khỏe, ấm áp và hạnh phúc. Xin hết. Thank you.
Nhìn người cháu ạ. Rồi bác ba qua chưa? Rồi bác ba ơi. Nha, rồi chú rể đứng sắp vô chú rể. À rồi nha. Chào bác ba, chào quà hai con. Rồi rồi. Rồi rồi. À đấy nha. À rồi. À, rồi. Rồi bắt hai xong rồi. Rồi cậu cậu mời đứng sát cho luôn nè. Rồi quay nhìn nha. Dạ rồi đứng sắp vô nè. Dạ rồi quay nha. Chú rể ơi, quay nhìn nè. À đấy nha. À, bên ngoài bà sáu. Đây là bà sáu. Dạ rồi. Đây. Dạ. À đấy nha. Cô hai qua đây rồi. À đây nè. Rồi có bốn đứng sắp vô nè. À đấy nha. Rồi có bốn đứng sắp vô nè. Rồi mẹ ơi nhìn trước đây. À đây nè. Sư phụ, giới thiệu.
coi như trước nha. Hôm nay là ngày vui của hai em. Để trong lúc thì có nhờ ngoài cái này tặng các em, vợ chồng em 100 năm hạnh phúc. Ê, kéo kéo cái móc dừng trước á, kéo hành hành về trước luôn, xoay xoay. Rồi rồi rồi, hai chồng đứng sát vô này để nha. Hai ba. Kính thưa các quý vị họ nhà trai, họ nhà gái còn có những quà cho hai cháu. Trước tiên xin mời bà ngoại của cô dâu có tặng quà tặng cho hai cháu, xin mời bà. Vậy nên người ngồi vuông vậy vậy. Ở đây. Chú ơi, cho nhờ xíu chú ơi. Rồi, chị dâu ơi, nhìn đây nè. Cứt cái móc thẳng đi, xoay hướng hướng mẹ chút xíu này. À, rồi, cười này chị dâu ơi. Rồi chú đứng chắc luôn này, cho bốn người luôn à, đấy nha. Đi làm việc rồi cho nên có một cái quà. Thì hôm sau con gửi vô rồi chị trả lại con. Rồi, anh trai đi sát vô này. À đấy nha. Tiếp theo mời cô của cô dâu. Rồi, à đấy nha. Rồi, tiếp theo mời chú của cô dâu. Xin mời bác Dân. Rồi bác cứ sắp vô luôn nè. À đấy nha. Con pin hai nhỏ để thủ tục lễ thành hồng có hai con
và sự cho quà của hai gia đình nhà trai nhà gái thì đến đây là hết. Giờ tôi xin thay mặt gia đình xin mời hội nhà trai hội nhà gái chúng ta dùng bánh ngọt và nước. Xin hãy
sớm chiều, thương nhau thật nhiều và yêu như chưa từng yêu. Hỡi anh yêu, em cũng muốn nói một lời mình cưới nhà anh, người em chỉ cần anh thôi. Yêu anh mất rồi, chưa bao giờ nguôi, mình sinh ra để thành đôi. Đừng ngại ngần gọi tên em đi, đừng ngại ngần gọi tên anh đi, đừng ngại ngần gọi tên nhau đi, mình cưới nhau đi. Chẳng chờ gì chồng ơi em đây, chẳng chờ gì vợ ơi anh đây, ngày tuyệt vời nào hơn hôm nay, mình cưới nhau ngay. Yes I do, anh sẽ mãi là chồng của em. Yes I do, em sẽ mãi là vợ của anh. Hôn nhau đi em còn chờ gì, hôn em đi anh còn chờ gì, từ nay về sau mình chung bước đi. Yes I do, em yêu anh trong từng phút giây. Yêu nhau đến mai về sau, bên nhau đến khi bạc đầu, mình sẽ hạnh phúc dù ở nơi đâu, chỉ cần có nhau. Tên em đi, đừng ngại ngần gọi tên anh đi, đừng ngại ngần gọi tên nhau đi, mình cưới nhau đi. Chẳng chờ gì chồng ơi em đây, chẳng chờ gì vợ ơi anh đây, ngày tuyệt vời nào hơn hôm nay, mình cưới nhau ngay. Yes I do, anh sẽ mãi là chồng của em. Yes I do, em sẽ mãi là vợ của anh. Hôn nhau đi em còn chờ gì, chờ gì, từ nay về sau mình chung bước đi. Yes I do, anh yêu em hơn ngàn đắm say. Yes I do, em yêu anh trong từng phút giây. Yêu nhau đến mãi về sau, bên nhau đến khi bạc đầu, mình sẽ hạnh phúc dù ở nơi đâu, chỉ cần có nhau. Sẽ mãi là chồng của em. Yes I do, em sẽ mãi là vợ của anh. Hôn nhau đi em còn chờ gì, hôn em đi anh còn chờ gì, từ nay về sau mình chung bước đi. Yes I do, anh yêu em hơn ngàn năm say. Yes I do, anh yêu em trong từng phút giây. Yêu nhau đến mãi về sau, bên nhau đến dù ở nơi đâu, chỉ cần có nhau. Vui sao những chiếc lá trên cao đang tung bay như đón chào. Cầm tay của em và anh nói hãy đi bên anh đến trọn đời. Anh biết không em đã vui, thật vui. Em hôm nay là cô dâu, không ai vui bằng em đâu. Ngắm chiếc nhẫn trên tay sẽ theo em qua tháng ngày. Tình yêu của em là anh đó, sẽ không ai thay thế được người. Em đang mơ về một ngôi nhà đầy trẻ thơ. Mộng mơ của em chẳng to lắm, được ngồi bên anh vào mỗi tối và được thức dậy cùng anh mỗi khi bình minh lên. Rồi mình có những đứa con trai dễ thương giống bố, còn con
làm cô dâu của anh đó. Mình cùng hứa ngày mai sau sẽ không rời xa nhau. Dù cuộc sống này thế nào, bên nhau dấu cho khốn khó, ta sẽ không cách xa bao giờ. Chiếc lá trên cao đang tung bay như đón chào. Cầm tay của em và anh nói hãy đi bên anh đến trọn đời. Anh biết không em đã vui thật vui. Em hôm nay là cô dâu, không ai vui bằng em đâu. Ngắm chiếc nhẫn trên tay sẽ theo em qua tháng ngày. Tình yêu của em là anh đó, sẽ không ai thay thế được người. Em đang mơ về một ngôi nhà đầy trẻ thơ. Mộng mơ của em chẳng to lắm, được ngồi bên anh vào mỗi tối và được thức dậy cùng anh mỗi khi bình minh lên. Rồi mình có những đứa con trai dễ thương giống bố, còn con gái thì đáng yêu giống em. Ngày hôm nay em thật hạnh phúc được làm cô dâu của anh đó. Mình cùng hứa ngày mai sau sẽ không rời xa nhau. Dù cuộc sống này thế nào, bên nhau dẫu cho khốn khó, ta sẽ không cách xa bao giờ. Mộng mơ của em chẳng to lắm, được ngồi bên anh vào mỗi tối và được thức dậy cùng anh mỗi khi bình minh lên. Rồi mình có những đứa con trai dễ thương giống bố, còn con gái thì đã xa bao giờ.
nhiên cũng là niềm vui, niềm hạnh phúc của các bậc hùng cha trong đời. Cho dù vui đồng bào hôm nay sẽ có sự thiêng liêng và ý nghĩa khi có được sự chiến thắng và dự dắt của các lớn trên thành hữu dụng. Và sau đây xin mời song thân phụ mẫu cùng đại diện hai bên gia đình tiến tới đài hạnh phúc sẽ được trân trọng kính mời. Các bên dưới xin được chú ý.
xin quý vị đón lại một phút thôi. Một phút. Quý vị vừa nghe thưởng thức hai ca khúc về mang áo lụa về đẹp rốt. Bây giờ quý vị nghe hai ca khúc về áo lụa về nhân gian theo ba thank you.
dấu ơi, tình anh đã trao em rồi. Cuộc đời thật nên thơ. Tình yêu em luôn sắt son, không bao giờ gian dối. Điều gì người yêu anh ơi biết không? Em mong chờ anh đến bên em. Từng phút em mong chờ thôi mãi luôn nhớ mơ. Yêu nhau mãi luôn nhé em, đừng xa cách hai phương trời. Đêm nay chúng ta có nhau, cuộc đời chúng ta có nhau. Em ơi hãy tin, hãy tin, dù cuộc đời còn buồn phiền nhiều, em luôn có anh, ta luôn có nhau mãi mãi. Em ơi sát vai với nhau, cùng đi hết bao đau buồn. Sáng tươi vẫn mong chờ đôi ta. Em yêu ơi, dù còn nhiều trong gai, ta yêu nhau yêu mãi luôn nhé. Dây men tình ai, em yêu dấu ơi, tình anh đã trao em rồi. Cuộc đời thật nên thơ. Tình yêu em luôn sắt son, không bao giờ gian dối. Điều gì người yêu anh ơi biết không? Em mong chờ anh. Người yêu ơi, yêu nhau mãi luôn nhé em, đừng xa cách hai phương trời. Đêm nay chúng ta có nhau, cuộc đời chúng ta có nhau. Em ơi hãy tin, hãy tin, dù cuộc đời còn buồn phiền nhiều, em luôn có anh, ta luôn có nhau mãi mãi. Sát vai với nhau, cùng đi hết bao đau buồn. Tương lai vẫn luôn sáng tươi, vẫn mong chờ đôi ta. Em yêu ơi, dù còn nhiều trong gai, ta yêu nhau yêu mãi.